Trong video ngày hôm trước, mình đã cài đặt xong phần REST cho Dell Server. Thì trong video ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục cài đặt hệ điều hành cho Dell Server. Rồi, mình sẽ vào trong Virtual Console. Thì ở mục OS Deployment này á, mình sẽ chọn cài trực tiếp hệ điều hành. Thì mình sẽ chọn vào Directly. Rồi, tiếp tục mình sẽ chọn Next. Rồi, phần Boot Mode mình sẽ chọn là UEFI. Và Operating System này mình sẽ chọn Windows Server 2022. Thì khi mình chọn xong thì nó sẽ tự động nó chuẩn bị cái driver cho mình khi mà mình lựa chọn cái hệ điều hành. Thì bây giờ mình sẽ đợi một chút để cho nó chuẩn bị cái driver. Rồi, ok. Tiếp theo tới mục Installation Mode này thì mình sẽ chọn mình cài manual. Ở đây mình có một cái hộp đĩa DVD. Mình sẽ cắm cái đĩa này vào và mình sẽ bắt đầu mình cài. Rồi, media ở đây mình sẽ chọn vào cái hộp đĩa cổng USB của mình. Rồi, mình sẽ chọn Next. Rồi, ok, mình summary thông tin lại ở đây. Rồi, hệ điều hành của mình là Windows Server 2022. Rồi, mọi thứ ok hết, mình sẽ tiến hành mình Phoenix để bắt đầu cài đặt. Rồi, ok, nó đã boot vào trong cái đĩa DVD của mình rồi. Thì bây giờ mình sẽ nhấn Enter. Rồi, ở đây mình sẽ chọn Enter để đi vào Windows Setup. Rồi, khi mà các bạn nhìn thấy cái màn hình Windows này thì chắc cũng có lẽ là các bạn thấy khá là quen. Thì mình cài Windows Server nó cũng giống như là mình cài các cái phiên bản của Windows 10 hay là Windows 7 ha. Rồi, ở đây mình sẽ chọn Next. Rồi, bắt đầu mình sẽ chọn Install Now ha. Rồi, thì bây giờ cái quá trình setup nó đang bắt đầu rồi. Thì bây giờ chúng ta chỉ việc đợi cho nó chạy thôi ha.
Thì trong quá trình này thì mình sẽ chọn các cái mục như là chọn ổ đĩa để cài ha, rồi license key. Rồi thì ở mục này thì chúng ta sẽ nhập cái license key, hoặc là các bạn cũng có thể chọn nhập sau cũng được, nhưng ở đây thì mình sẽ nhập cái license key vào luôn. Rồi ở đây mình sẽ chọn bản desktop experience ha, bản có giao diện. Rồi, mình sẽ accept và next custom. Rồi ở đây mình sẽ chọn cái disk mà mình muốn cài cái hệ điều hành Windows Server này lên. Mình sẽ chọn cái RAID 1 của mình. Rồi, vậy là cái tiến trình installing này nó đang chạy. Thì các bạn sẽ chỉ cần đợi cho nó chạy hoàn thành hết tất cả các cái mục này. Và khi đó thì nó sẽ bắt đầu nó boot vào Windows Server cho mình á. Rồi, vậy thì chúng ta chỉ cần để đây cho đợi cho nó chạy xong thôi. Rồi, vậy là cái tiến trình cài đặt của mình nó đã chạy xong, và ở đây thì các bạn thấy cái màn hình này là đang thiết lập mật khẩu administrator cho Windows Server. Thì các password này các bạn đặt
và các bạn nhớ ghi lại ha. Rồi, vậy là mình đã cài đặt thành công được con Windows Server version 2022 trên con Dell server này á, sử dụng Light Circle Controller. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu mình login vào trong Windows Server này á, bằng cái username và password mà mình vừa đặt xong. Rồi, các bạn thấy đây là giao diện của Windows Server 2022. Thì mình đã login được thành công vào trong màn hình của Windows Server ha. Rồi, vậy là mình đã cài đặt thành công hệ điều hành cho Dell Server này, sử dụng Electrical Controller. Và hệ điều hành này thì mình cài lên ổ disk RAID 1 của mình, còn là ổ SSD. Và các cái ổ HDD kia thì mình sẽ dùng để mà lưu dữ liệu ha. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video của mình.